Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Dưới lầu Diệp lại chuyển đến ông Đỗ Điếc Tai. Đã là ngày thứ 3 rồi, tôi không thể chịu nổi nữa. Tôi ở trong nhóm chủ sở hữu, tắc chủ nhà 501. Tại sao bạn mình cắt thịt vào nửa đêm? Tin nhắn vừa gửi xong, 501 đã trả lời tôi rồi. Xin lỗi, thân thể không xử lý thịt sẽ bốc mùi. Mọi người chịu đựng nhé. Sắp xong rồi, vì để xin lỗi, lát nữa mời hàng xóm ăn bánh bao, nhân thịt người đó. Thơm quá. Không lâu sau cửa nhà tôi bị người ta gõ cửa. Tôi đã rất sợ hãi. Nhảy xuống giường, thông qua mắt mèo nhìn ra bên ngoài. Bên ngoài của thật có một đĩa bánh bao. Lối đi trống vắng và yên tĩnh, không có một bóng người. Bánh bao trên mặt đất yên tĩnh đặt ở đó. Trên tầng, vừa rồi sẽ không thật sự nhiều thịt người chứ? Tôi run rẩy đầu ngón tay hỏi trong nhóm. 501 hơn nửa đêm, bạn có thể đừng đùa như vậy trong nhóm im lặng. Không ai trả lời tôi. Lòng bàn tay tôi đổ mồ hôi, run rẩy đánh chữ. Bên ngoài cửa tôi thực sự có một đĩa bánh bao. Lại qua một thời gian, trong nhóm mới xuất hiện vài tin nhắn. 301 hai người đoàn kết lại dọa mọi người phải không? Tôi vừa ra cửa xem rồi, đâu có bánh bao gì, làm mọi người sợ có vui không? 302 bị các bạn làm sợ, sợ quá đi mất thôi. 202 nửa đêm làm trò đùa kinh khủng này, còn để không cho người ta ngủ nữa. 403 tôi vừa xem bên ngoài không có bánh bao. Còn có 501 bạn có bệnh đi khám 3 đêm liên tiếp nửa đêm chặt thịt, không khiếu nại. Bạn vẫn làm thế phải không? Cẩn thận thôi báo cảnh sát. Tin nhắn liên tục hiện lên trong nhóm. Tất cả đều là của tôi và 501. Những lời mắng chửi ngày càng tệ. Và 501 sau mấy câu nói kinh khủng đó, giống như biến mất. Cuối cùng im lặng, tiếng chặt cũng đột ngột kết thúc. Có phải là ảo giác của tôi không? Tại sao chỉ có tôi nhận được bánh bao? Tôi đi đến cửa, nhìn lại mắt mèo. Sau khi chắc chắn bên ngoài không có ai, tôi nhanh chóng mở cửa và mang bánh bao vào nhà, chụp ảnh để tải lên trò chuyện nhóm. Không quá 2 giây, tôi lập tức bị kéo vào một nhóm mới. Trong nhóm không có 501, 403. Nghi hoặc nói, bạn sẽ không tràn đến mức tự nấu một đĩa bánh bao, cố tình trêu chúng tôi đấy chứ. Tôi rất bất đắc dĩ, thật sự không vô vị như vậy. Tôi sợ quá, toàn thân vẫn còn toát mồ hôi lạnh. Sau đó tôi gõ với tốc độ nhanh nhất. Những gì vừa xảy ra ở cửa là một câu chuyện đơn giản. Sau một khoảng lặng, 301 nói, thực ra muốn xác minh 501 có phải là đùa không? Phương pháp rất đơn giản. Tôi hỏi cách nào? 301 nói bạn thử một miếng thịt lợn, thịt bò hay thịt người. Phải có sự khác biệt. Nếm thử cái đầu cô. Tôi đã có ngẫu nhiên một vài dấu chấm hỏi, ý gì vậy? 302 liền nói ăn bánh bao thịt người. Sợ quá đi mất thôi. Nhóm này đều là mấy người gì đâu vậy? Xem náo nhiệt không ngại chuyện lớn. Trong nhóm ngày càng có nhiều người nói đùa, hoàn toàn không coi nó là quan trọng. Càng nghĩ càng tức giận. Tôi định gọi cảnh sát. Đột nhiên nhóm chủ sở hữu có người nói chuyện. Là 501, hàng xóm, xin lỗi nhé. Lúc đó vợ tôi đùa đấy. Sáng mai tôi phải đi xa. Cô ấy nói lên xe bánh bao xuống xe sợ không kịp. Phải cắt nhân và làm bánh bao vào nửa đêm. Không ăn được, vừa nấu xong một nồi gửi cho 603 rồi. Sợ làm phiền nên đã để ở cửa. Xin lỗi vì đã làm phiền mọi người. Lập tức lại ra một nồi nữa. Lát nữa gửi cho mọi người từng cái một. Sau một loạt lời xin lỗi chân thành, các chủ sở hữu đều than thở rằng đó là một báo động giả. Hầu hết đã chọn chấp nhận lời xin lỗi. 301 nói tặng bánh bao là không cần nữa, miễn là sau này đừng làm phiền người dân vào ban đêm. Còn có người rất có phẩm chất, nói những lời chúc phúc như hành trình an toàn. Nhưng tôi lại cảm thấy lạnh sau lưng, quá quỷ dị rồi. Chắc chắn có vấn đề. Người vợ 501 tôi luôn gặp khi đi dạo sau bữa ăn. Nhìn thấy nhiều rồi, tự nhiên cũng nói chuyện. Hai vợ chồng họ nói giọng miền Nam, không biết gì về phong tục miền Bắc. Tôi nhớ rất rõ. Ngày La Bơ, anh ấy không biết nấu cháo La Bơ. Đồng chí cũng không bao giờ nấu bánh chèo ăn. Sao hôm nay đột nhiên chú ý lên xe, ăn bánh chèo, xuống xe ăn mì rồi. Trong lúc tôi nghi ngờ, nhóm mới 202 đã gửi câu hỏi. Các bạn có cảm thấy có gì không ổn không? 301 có chút thiếu kiên nhẫn. Người ta không phải đều xin lỗi sao? Đừng khăng khăng nữa. 202 phản bác nói. Mọi người nghĩ vợ của 501 là người biết nói đùa như vậy sao? Xem ra 202 nghĩ giống như tôi rồi. Ngoài việc không hiểu phong tục phương Bắc, người vợ 501 vẫn là một người hiền lành và hướng nội. Người nói to sẽ đỏ mặt. Loại người này trong tập thể chỉ hy vọng là mình minh bạch. Vì vậy, không bao giờ gây ồn ào vào ban đêm. Còn đùa quá đáng như vậy nữa. 202 đột nhiên thúc giục tôi. 603 bạn nhanh chóng mở bánh bao xem ra, bên trong có gì. 301 cũng nói như vậy. Lương cảm thấy bất an. 603 bạn mau nếm thử bánh bao. Nếu không tôi không ngủ được. 302 kỳ cuộc nói. Sợ quá đi mất à. Sau vài hơi thở sâu, tôi cầm đũa từ bếp lên bàn. Chắc là chúng ta quá nhạy cảm. Xã hội luật pháp, làm sao có thể có vụ án xác chốt vụn xảy ra bên cạnh mình. Không thể tin được, gói thành bánh bao thịt người đâu phải viết tiểu thuyết. Nhưng trong lòng lại đang đánh trống, sẽ không thực sự xuất hiện ngón chân phải không? Nhiệt độ giảm mạnh vào ban đêm, tôi thở gấp. Tay chân lạnh và cứng. Suýt nữa không cầm được đũa. Cái này có vẻ bình thường. Bên trong cũng không có gì. Tôi làm vỡ ra bánh bao từng cái một, ngửi mùi bên trong, may mà không xuất hiện những thứ kỳ lạ như nắp móng tay trong đầu. Ngay khi tôi thư giãn cảnh giác, khi mở vỏ bánh bao cuối cùng, một hạt tròn đột nhiên không kiểm soát được lăn đến bên bàn. Da đầu tôi ngứa ran, hét lên rất lớn, cả tòa nhà trở về.
Điện thoại di động cũng kêu liên tục. Không cần xem cũng biết là trong nhóm đang hỏi tôi chuyện gì đã xảy ra. Chết người rồi, thật đấy. 501 bọn họ thực sự rất trong bánh bao có một con mắt sống. Nhãn cầu đỏ ngầu bị luộc trắng bệch. Đôi mắt đó rất trắng, mắt nhỏ, nhìn thẳng vào tôi. Tôi tưới trên mặt đất rất lâu. Chụp ảnh gửi vào trong nhóm. Tôi muốn báo cảnh sát. Trong nhóm cũng lộn xộn thành một nồi cháo. 301 cảm thán. Trời ơi, thật sự chết người rồi. Bọn họ đã rớt ai? Mau gọi cảnh sát đi. 202 cũng có thể là ai đã rớt họ. Không phải tôi vừa nói rồi sao? Phong cách vẽ tranh của 501 hoàn toàn không giống chính mình. Trong nhóm vẫn đang thảo luận. Tôi không thể nói với những người này. Người đứng đầu phân tích là người bị dọa không phải là họ. Khi tôi định gọi cảnh sát, 302 đang điên cuồng tắc tôi. Cậu có chắc đây là nhãn cầu thật không? Tại sao tôi cảm thấy không giống lắm, giống như một món đồ chơi hơn. Trước tiên tạm thời chưa gọi, gọi cảnh sát. Làm sao có thể là đồ lừa đảo? Nhìn thấy tin nhắn 302, ánh mắt nhìn về hướng, không dám nhìn thẳng vào mắt. 302 một lần nữa tắc tôi nói. Bạn xem lại lần nữa xem mắt có phải là thật hay không. Không biết ai đã cho tôi dũng khí. Tôi mạnh dạn tiến lên và dùng tay bóp. Đó là mô phỏng cao su như thật. Khoảnh khắc này giống như một quả bóng bay phát nổ. Tức giận đến cực điểm. 501 rốt cuộc muốn làm gì? Tôi vừa khoác áo khoác xong liền xuống lầu mắng họ. Tối nay phải xin lời giải thích, đừng mở cửa. Tuyệt đối đừng xuống lầu. Ngay khi tôi sắp mở tay nắm cửa, người không bao giờ chuyện trong nhóm 404 đột nhiên tin nhắn riêng cho tôi. Cả hai vợ chồng 501 đều chốt rồi. Trong khu phố có một kẻ rớt người. Toàn thân tôi ướt đẫm mồ hôi lạnh. Tôi không nói với ai cả. Làm sao anh ta biết tôi sẽ đi ra? Bộ đồ ngủ ướt đẫm mồ hôi lạnh dán chặt vào lưng tôi. Tôi cố nén nỗi sợ hãi và hỏi, anh đang nói gì vậy? Làm sao anh biết? 404 hộ gia đình và tôi chưa gặp nhau mấy lần. Trông anh ta chỉ mới ngoài 20 tuổi, nhuộm tóc vàng, trên lưỡi có mấy cái đinh lưỡi. Bất cứ người đẹp nào đi ngang qua sẽ treo lủng lẳng bên tường, dùng ánh mắt tham lam như bóng tối cất lên vào số người đẹp mỗi in ra. Hàng xóm đều ghét anh ta. Hiện tại trang của bên kia liên tục hiển thị đăng nhập. 2 phút trôi qua nhưng không thể chờ đợi câu trả lời. Ngay khi tôi chuẩn bị thoát trang, anh ấy gửi một hình ảnh. Đó là ảnh chụp màn hình video mở của Đắc Pixel. Ảnh chụp ở giữa là phòng ăn của 501. Hai vợ chồng ngồi thẳng trên ghế ăn, thoạt nhìn không có vấn đề gì. Khi đầu ngón tay tôi phóng to, một cái lưỡi đỏ tươi, béo, gầy ngay lập tức được phóng đại nhiều lần. Tôi hít một hơi lạnh. 501 lưỡi trong miệng vợ bị người ta nhổ ra, bất lực rơi xuống khóe miệng, mà xương hàm của cô ấy bị người ta dùng lực bẻ ra, mở to đến mức độ phóng đại vô địch. Người chồng ngồi cạnh bị chặt tay, máu đen chảy khắp nơi. Cả hai đều bị móc mất mắt, còn mỗi hốc mắt, hố mắt như vực thẳm đen, không đáy. Thời gian hiển thị ở góc trên bên phải của hình ảnh là 1:30 sáng. Nói cách khác, khi Đỗ Tiên sinh ra ngoài, vợ chồng 501 đã chết rồi. 404 nói đúng. Thật sự là một kẻ giết người. Tôi nhìn chằm chằm vào đôi mắt lừa đảo trên bàn. Tên sát nhân đó để bánh bao trước cửa nhà tôi. Muốn nói do cái gì? Đây là cảnh báo giết người. Vậy tôi là người tiếp theo. Nếu không phải do tên giết người đặt, vậy là ai? Là muốn nhắc nhở tôi cái gì? Nhìn lại ảnh, vỏ não lạnh sau khi đột nhiên cảm thấy. Tôi chợt nhớ ra nhà 501 không có camera giám sát. Không chỉ có nhà 501, đến hành lang, cầu thang, cả tòa nhà cũng không có camera giám sát. Trong nhóm vì thường xuyên bị mất giày ông dù, đã nhiều lần phản ánh vấn đề này, luôn không được giải quyết. Nhưng hình ảnh trong tay tôi rõ ràng là ảnh chụp màn hình video giám sát. Tôi lập tức gọi số thoại 404. Bên kia cúp máy, gọi trò chuyện video. Bên kia vẫn cúp máy. Tôi nhắn tin riêng hỏi anh ta, nghe điện thoại đi, bạn lấy anh ở đâu ra vậy? Sao lại có camera giám sát? Làm sao anh biết tôi vừa đi ra ngoài? Trừ khi đầu ngón tay tôi dừng lại, cổ cứng đờ, chậm rãi quay đầu nhìn chằm chằm vào bức tranh tường nhà hàng. Dường như có một đôi mắt vô hình. 5 phút sau, trên mặt đất lộn xộn bị tôi tìm thấy rải rác hơn 10 mấy camera ẩn. Những camera này được giấu ở khắp mọi nơi trong nhà. Trong điều hòa không khí phòng khách, sau gương trang điểm phòng ngủ, rắc hoa trong nhà vệ sinh và phòng tắm. Không trách trong nhà chỉ có một mình tôi, nhưng lúc nào cũng có cảm giác bị người ta nhìn chằm chằm. Nhưng 404 chưa bao giờ bước vào cửa nhà tôi, trong khi tôi đang ở trong trạng thái hoảng loạn. Đột nhiên nghe thấy tiếng động nhẹ ngoài cửa. Bởi vì sống một mình, tôi rất nhạy cảm với bất kỳ âm thanh nào. Giọng nói đó giống như ai đó đang cố gắng hết sức chặt ngón chân và cẩn thận đi bộ, từng bước bơi xa cực gần. Cuối cùng dừng lại ở cửa. Tôi nín thở, chân trần đạp đất, giữ trái tim đang đập, cũng không phát ra một âm thanh nào. Từ từ đến gần mắt mèo. Ngoài cửa trắng xóa, không có gì. Tôi thở dài một hơi. Không đúng, không có gì, nó không nên như thế này. Tôi lại dán chặt mắt mèo và nhìn ra ngoài. Nhìn như vậy, suýt nữa thì hét lên. Một nữa bên ngoài, đó là một đôi mắt màu đỏ xoắn đến biến dạng, dán chặt vào mắt mèo trong cùng một tư thế. Nhìn vào, kẻ sát nhân đang ở ngoài cửa. Ánh mắt của hắn giống như có thể xuyên qua cửa sắt nhìn thấy tôi trong nhà. Kiểu chớp chóc. Tôi sợ tới da đầu nổ tung, suýt chút nữa thì ngã xuống đất. Hai tay che chặt tiếng nghẹn ngào.
nhìn chằm chằm vào cửa. Tôi biết, bây giờ tình huống này tôi không thể tự làm loạn được. Hắn không nhìn thấy tôi, chắc chắn không thể nhìn thấy tôi, bởi vì trên cửa là mắt mèo một chiều. 1 giây 2 giây, thời gian chậm như đứng yên. Chúng tôi cứ như vậy im lặng đối đầu, có thể đợi đến khi mất kiên nhẫn, khi chân tôi yếu đến mức không thể đứng được. Kẻ sát nhân quay đầu bỏ đi, tôi có thể nhìn thấy toàn bộ hình ảnh của anh ta. Bóng lưng mặc áo lông vũ màu vàng, trên đầu có một cái mặt nạ đầu thỏ sang trọng khổng lồ, cho nên đôi mắt đỏ vừa nhìn thấy. Đó là mắt của mặt nạ đầu thỏ. Ngay khi tôi nhìn bóng lưng anh ta từ từ đi xa, anh ta đột nhiên quay đầu lại. Một tiếng đập lớn, cửa suýt bị đổ. Tôi loạng choạng, gần như không đứng vững, nhấp vào bam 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 bam. Tay xoay nắm cửa lên xuống điên cuồng, phát ra một tác động mạnh mẽ. Đây là một khu phố cũ. Cửa chống trộm 20 năm trước không mạnh lắm, nhẹ nhàng. Ngoài cửa động tĩnh rất lớn, kẻ giết người đang dùng túp nơ vít để tháo khóa cửa. Nhìn thấy khóa cửa ngày càng lỏng lẻo, tôi nhanh chóng chạy vào bếp, nâng dao lên. Chỉ cần hắn dám vào, vậy thì cả chốt lưới rách. Khi khóa cửa rơi xuống đất, tôi ngơ ngác nhìn về phía cửa. Một chiếc găng tay da màu đen chậm rãi chui vào trong nhà. Mặc dù khóa cửa đã được tháo ra, nhưng tên sát nhân không vào. 2 ngày trước, chuỗi chống trộm đậm tôi mua trên mạng, cản trở hành động của hắn. Cửa giảm xích và kết nối mạnh mẽ, ở giữa lộ ra khe hở chỉ có thể nhét qua cánh tay rộng. Tiếng hét mù quáng trong mặt nạ đầu thỏ, nghiêng người, cố gắng đẩy cơ thể vào trong. Hắn đặt cánh tay vào trong giò tìm đầu mối. Cô tháo dây xích ra, nhìn thấy dây xích sắp không chống được nữa. Tôi nắm chặt con dao nhọn trong tay, cố gắng hết sức để đâm vào tay ra. Đó là cảm giác xuyên qua xương, lưỡi dao xuyên qua da găng tay, máu chảy xuống khe cửa. Dưới mặt nạ là cảm xúc của hắn. Sau vài giây, hắn quay đi. Đầu dao máu nhuộm đỏ đầu ngón tay tôi. Cái chạm của xương ướt dính làm tôi buồn nôn, nhưng tôi không dám vứt bỏ. Đây là vũ khí duy nhất để giữ mạng. Tôi giơ dao lên, run rẩy bước ra cửa. Tóc bị mồ hôi lạnh làm ướt hết. Mọi tế bào trong cơ thể đều đang nhảy. Thính giác cũng nhạy cảm, có thể cảm nhận được hướng gió. Bên ngoài rất yên tĩnh. Xem ra hắn thật sự đi rồi. Điện thoại vừa rồi không ngừng đổ chuông. Động tĩnh lớn như vậy, chắc là trong nhóm toàn là đang hỏi chuyện gì đã xảy ra. Tôi không có thời gian để xem các cuộc trò chuyện. Nhấn điện thoại báo thức vẫn chưa kết nối. Lại có tiếng bước chân nhẹ trên lối đi. Chẳng lẽ hắn lại trở về rồi sao? Phải làm sao? Tôi nhanh chóng cầm dao lên dựa vào tường chờ đợi. Gió lạnh thổi qua khe cửa. Đèn âm thanh trên lối đi tối và sáng. Không khí như cột ngưng tụ. Kỳ lạ đến cực điểm. Bên cô, đã xảy ra chuyện gì vậy? Đó là âm thanh của 202. Cô ấy mặc bộ đồ ngủ lụa màu hồng, hai tay nắm chặt điện thoại. Không thể tin được, nhìn đất lộn xộn. Sao cô lại ở đây? Tôi hỏi lại. Mắt nhìn thuận thấy 202 tay trái còn nguyên vẹn. Mặc dù 202 là con gái, mặt nạ đầu thỏ, cho dù đó là chiều cao hay kích thước cơ thể, tất cả đều là đặc điểm của đàn ông. Nhưng vừa phát ra tiếng gầm rú. Nó được gửi bằng bộ thay đổi âm thanh, có nghĩa là kẻ giết người hoặc là người quen. Sợ có người nhận ra giọng nói của hắn, hoặc là phụ nữ. Cho tôi vào được không? Điện thoại của tôi không có mạng, không có sóng, không liên lạc được với ai. Tình huống này bây giờ, tôi càng ở nhà một mình, tôi càng sợ. Tôi có quan hệ tốt với 202, tình bạn nữ, có thể bắt đầu bằng cách chia sẻ liên kết giày một lần. Sau này dịch bệnh bùng phát ở nhà thiếu thức ăn, sẽ mượn lẫn nhau. Thỉnh thoảng cuối tuần cô ấy cũng đến nhà tôi, xem phim. Tôi do dự một lát, mở dây xích và cho cô ấy vào. Cô không gặp tên giết người đó. Tôi hỏi, thời gian của hai người họ rất gần nhau, chắc là sẽ gặp phải. Không có, tôi vừa nghe thấy gì đó. Nhìn yên tĩnh rồi mới lên đây. Cả nhóm đều đang hỏi bạn tình hình. Tôi thấy bạn vẫn chưa trả lời. Sợ chuyện gì xảy ra với bạn. 202 biểu cảm trông vội vàng đến mức sắp khóc. Có một kẻ giết người trong tòa nhà, nhưng cô ấy dám đến tìm tôi một mình. Tôi vẫn còn chút nghi ngờ. Không phải bạn nói điện thoại của bạn không có mạng, không có tín hiệu sao? 202 vội vàng đưa điện thoại cho tôi. Vừa xem xong cuộc trò chuyện nhóm, tôi đang muốn gửi tin nhắn thì không gửi được. Nhìn điện thoại đi. Tôi cầm điện thoại lên, lúc này mới phát hiện tín hiệu điện thoại di động cũng không có. Mạng lưới bị hỏng. Nói cách khác, điện thoại báo thức vừa không kịp phát sóng. Chúng ta sẽ không bao giờ có cơ hội để cầu cứu nữa. Phải làm sao? Phải làm sao? 202 lo lắng đánh vòng tròn qua lại ở nhà. Chắc cô ấy đã chặn tín hiệu. Tôi đoán đúng rồi. Chúng tôi đã tìm ra bí mật của hắn. Hắn muốn nhanh chóng rớt chót sao? Vì vậy, kẻ giết người là 404 phải không? Miễn là chúng ta không ra ngoài, nhà thì an toàn.
Bây giờ chúng ta sẽ lén xuống nhà tôi trốn. 202 mắt trông như hươu con. Tôi nhìn vào ổ khóa bị hỏng. Lắc đầu. Trong trường hợp không báo cảnh sát, trốn chỉ là tạm thời trì hoãn thời gian thôi. Về cơ bản tương đương với chờ chết. Muốn sống, chúng ta phải tìm cách tự cứu mình. Tôi lấy một cây gậy bóng chày đưa cho 202. Chúng ta sẽ chạy ra ngoài. Chúng tôi sống trong một khu phố cũ hơn 20 năm trước. Chủ yếu là người thuê, rất ít chủ sở hữu. Tổng cộng 6 tầng, không có thang máy trong tòa nhà. Tầng 1 phòng 102 một người ở. Gia đình cô ấy cũng mua cửa trước để mở cửa hàng. Trung gian đã được cải tạo và mở ra rồi. Tầng 2 cũng chỉ có 202 cô ấy ở một mình. Tầng 3 có 2 hộ. 301 và 302 là một nhà. Chú và dì dùng cả đời tiết kiệm mua nhà bên cạnh cho con trai, chỉ nghĩ sau này con trai kết hôn thuận tiện chăm sóc. 302 sống con trai của hai vợ chồng, 30 tuổi chưa có việc làm. Trong thực tế luôn trốn sau lưng hai người không nói chuyện nhiều. Ánh mắt nhìn người ta thất thường, nhưng trong nhóm lại rất tích cực, luôn nói một số phát biểu khó hiểu. Tầng 4 cũng có 2 hộ. 403 chưa từng gặp mặt. Cho dù là giao hàng đều là để anh trai giao hàng để ở cửa, chờ người đi rồi mới ra ngoài. Từng nói chuyện với hàng xóm, mới biết là sống là đàn ông trung niên. 404 là người lắp đặt camera ẩn Hoàng Mao. Chúng tôi đoán anh ta là kẻ giết người. Tầng 5 cũng chỉ có 2 hộ. Một là cặp vợ chồng 501 đã chết. Ngoài ra còn có một ngôi nhà 503 với một người phụ nữ xinh đẹp. Nhưng tôi đã không gặp cô ấy trong một tuần. Ước tính đi công tác nước ngoài. Tầng 6 chỉ có một hộ một người của tôi. Tôi và thiết bị cầm tay 202, bóc tay chân mở cửa phòng. Cố gắng giữ hơi thở. Chỉ cần có thể thuận lợi đến cửa đơn vị tầng 1, chúng ta có thể được cứu. Trong hành lang im lặng đến đáng sợ. Mỗi bước, tôi sẽ làm tất cả, chỉ cần gặp kẻ giết người, tư thế tuyệt vọng với hắn ta. Dù sao mình cao 175, đã từng chơi một thời gian trong đội thể thao ở trường trung học. Thể chất mạnh hơn nhiều cô gái da trắng và gầy. Nhưng không ngờ con đường này lại thuận lợi đến bất ngờ. Nhắc vào khóa cửa phát ra âm thanh chói tai. Tôi và 202 nhìn nhau cười, đẩy mạnh ra ngoài. Nhưng cánh cửa sắt không nhúc nhích, bị khóa từ bên ngoài. Chúng tôi lập tức nghĩ đến việc trèo ra khỏi cửa sổ cầu thang. Nhưng lại đến cầu thang thì phát hiện tất cả các cửa sổ không biết khi nào tất cả đều bị người ta rớt chớt. Mở thế nào cũng không mở được. Tầng 6 nhà tôi, nhảy từ cửa sổ, không phải chớt cũng là nửa đời tàn tật. 202 mặc dù tầng thấp, nhưng nhờ cô ấy để ngăn chặn kẻ trộm. Tất cả các cửa sổ đều có hàng rào chống trộm chắc chắn. Chúng tôi tuyệt vọng. Giờ này, toàn bộ tòa nhà giống như một lò mổ lớn. Kẻ giết người không biết trốn sau cánh cửa đó, nhìn chằm chằm vào con mồi của hắn. Tôi kéo 202 nhanh chóng leo cầu thang. Cách tồi tệ nhất là buộc khăn trải giường thành nút thắt. Gãy chân còn hơn là chờ chết. Khi đi ngang qua cửa phòng 404, phát hiện hóa ra cửa đã mở. Đèn hành lang chiếu vào nhà. Những mảng máu lớn vắt từ trong ra ngoài. 202 sợ hãi nhìn vào bên trong, quay lại và nói với tôi rằng anh ấy đã chết rồi. Thi thể của Hoàng Mao bị chặt thành 8 mảnh lớn, rải rác ở 4 góc phòng khách. Mùi máu nồng nặc tràn ngập đầu mũi. Cảnh tượng kinh khủng khiến hai chúng tôi nôn ngay tại chỗ có vị chua. Ở giữa phòng khách là một mảng lớn màu đỏ được in đầy dấu tay cảm ơn. Nhìn kỹ đi, ấn máu, ghép lại mấy chữ lớn, tối nay không ai sống sót. Chúng tôi đoán sai rồi. Kẻ giết người không phải là 404. Nếu không phải là kẻ giết người, vậy tại sao anh ta lại lắp nhiều camera ẩn như vậy? Tôi đầy những câu hỏi. Mau xem, đây là chìa khóa của 102. 202 không biết tìm ở đâu một chuỗi chìa khóa. Trên đó đánh dấu cửa hàng và số nhà. Sao chìa khóa 102 lại xuất hiện trong phòng khách 404? Chẳng lẽ 102 là hung thủ? Cả hai bị mất trong cuộc chiến. CPU của tôi đang cháy. 202 lại vội vàng kéo tôi xuống lầu. Tôi nghĩ ra rồi. Chúng ta có thể vào 102, đi bộ qua cửa hàng. Nhà anh ấy và phòng trước được kết nối với nhau. Chờ đã, tôi đứng yên chân không động đậy. 102 chìa khóa xuất hiện ở đây có hợp lý không? Hắn chắc chắn là kẻ giết người. Bây giờ chúng ta đi là cừu vào miệng hổ. 202 nói rằng kẻ giết người sẽ không phải là 102.
Lúc 8 giờ tôi về nhà, thấy 102 đang đóng cửa hàng. Anh ấy nói hôm nay về nhà mẹ chồng đón con. Ở nhà tối cả đêm. Vậy nếu chỉ là anh ta diễn cho bạn xem thì sao? Tôi và 202 từ dịch theo nghĩa đen, bầu không khí bế tắc. Bùm! Đột nhiên dưới lầu truyền ra tiếng đóng cửa lớn. Rồi tiếng bước chân dồn dập và lộn xộn đi lên cầu thang. Tôi và 202 nhìn nhau, nắm chặt vũ khí trong tay. Xuất hiện là chú 301 và dì. Phía sau là họ, là người con trai, ba người thần sắc hoang mang. Ông bà đang cầm một cái chảo trên tay. Nhìn thấy 404 vụ thảm sát, mặt tập thể trắng bệch. 5 người chúng tôi tạo thành một vòng tròn, thì thầm phân tích hình thức hiện tại. 301 cau mày nhìn tôi. 404 bị phân xác, con dao dính máu trong tay cô. Kẻ giết người không phải là cô chứ phải không? Tôi theo dõi toàn bộ hành trình 202, cô ấy có thể làm chứng. 202 gật đầu. Hiện nghi ngờ 102 là hung thủ. Cửa ra vào và cửa sổ đều bị khóa. Cách thoát hiện tại chỉ có thể đi từ cửa hàng 102. 102 nếu ở nhà, 5 người chúng ta còn không thể đánh một mình hắn. Hiện tại tôi cũng đồng ý với cách nghĩ của 202. Tay trái của cô ấy cầm chìa khóa, tay phải cầm gậy bóng chày. Tay tôi nắm chặt dao làm bếp đi theo phía sau. 301 chú dì một tay cầm nồi đáy phẳng. 302 cái hai tay cầm túi. Đi đúng chỗ. May mắn thay, chúng tôi nhanh chóng mở cửa phòng 102. Thật không may, hắn chết rồi. 102 không phải là kẻ giết người. Cổ anh ta bị dây thừng quấn chặt, treo dưới đèn chùm. Cách chót tuy không đáng sợ, cái chót khiến da đầu người ta tê dại. Bởi vì cặp vợ chồng 404 và 501 bị rỗng mắt. Tất cả đều xuất hiện trên khuôn mặt của 102. 6 nhãn cầu được khâu dày đặc vào 102 má, che mũi và môi, nhìn chằm chằm vào chúng tôi như những con quái vật. 5 người chúng ta đứng yên tại chỗ, cực kỳ sốc. 202 là người đầu tiên phản ứng lại, nhanh chóng đi qua phòng khách, cửa hàng, phòng ngủ, cắm chìa khóa vào lõi khóa. Xoay chìa khóa này không đúng, không mở cửa được. 202 gần như điên, chìa khóa trong tay quay cuồng. Xong rồi, chúng ta sẽ chốt ở đây tối nay. 302 mở cửa cho tôi, một cái lấy chìa khóa. Đã thử từng cái một. Ngón tay anh ta run rẩy bởi vì dùng lực quá mạnh. Mở vết thương ra. Vết thương, đầu tôi đau như búa bổ. Từ đầu đến cuối, hai tay của 302 đút túi. Nhưng lúc này, vết thương đang chảy máu. Chứng minh mọi thứ. 302 là kẻ giết người. Tôi hét lên và giơ dao làm bếp lên 302. Chú và dì lúc kia 301 lập tức bảo vệ con trai. Phía sau 202 thấy vậy cũng đứng bên cạnh tôi, giơ gậy bóng chày về phía ba người đối diện. Đừng giả vờ nữa. Vết dao trên tay trái của anh là do tôi đâm. Anh là kẻ giết người đã tấn công tôi. 302 đôi mắt vô tội, cố gắng lắc đầu. Ba mẹ 301 ông con trai cũng khóc lớn tiếng giải thích. Không phải con trai tôi, vậy vết thương trên tay anh ta giải thích như thế nào? Tôi hoàn toàn không tin. Con trai tôi nói nửa tiếng trước, nhặt được một cái mặt nạ thỏ trước cửa nhà. Nó muốn lên lầu để dọa cô. Nó bị bệnh tâm thần, đầu óc không bình thường. Là chúng tôi không giám sát không nghiêm ngặt, nhưng hắn không giết ai cả. Hãy tin chúng tôi. Con trai tôi không giết ai cả. Hắn không có gan. Chú dì của 301 vẫn đang nói chuyện phiếm giải thích. 202 đưa mắt nhìn tôi. Con dao trong tay hay chúng tôi dường như ăn ý hướng về phía đối diện. Ba người đối diện quay đầu bỏ chạy, hai chúng tôi đuổi theo nhau. Họ chạy ra cổng 102. Không lên lầu về nhà, mà chạy về phía tầng hầm tối tăm. Đầu tôi nóng, tiếp tục muốn đuổi theo, bị 202 kéo. Cô ấy lắc đầu. Sau khi bình tĩnh lại mới nghĩ đến là tôi quá bốc đồng. Tầng hầm có thể là căn cứ của bọn họ. Tôi tùy tiện đuổi theo, có lẽ người tiếp theo chớt chính là tôi. Ngay khi tôi và 202 thương lượng rốt cuộc có nên xuống hay không, dưới tầng hầm truyền tới tiếng động. Âm thanh của vật nặng rơi xuống đất ở phía đông, và những tiếng hét đau lòng. Con trai, đừng giết mẹ. Trong tiếng hét có giọng nữ, và tiếng hét của ông bà 301. Tiếng đánh nhau, qua một lúc. Tiếng ồn cuối cùng cũng dừng lại, bước ra khỏi bóng tối. Quần áo không che thân, khắp người toàn đầy là máu. Cả hai chúng tôi đều ngạc nhiên, đang tiến lên giúp đỡ. Nhưng mặt hắn đầy máu. Cười với chúng tôi.
rơi xuống rồi không bao giờ đứng dậy nữa. Hóa ra là 1 tuần không xuất hiện 503. Sao hắn lại trốn dưới tầng hầm? Để tìm hiểu, tôi và 202 giúp đỡ lẫn nhau, cẩn thận bước vào tầng hầm. Bên trong 501 cửa 302 bị tủ quần áo bỏ hoang đầy chớp. 301 chú rỉ lưng đầy mắt dao bị đâm thành tổ ong bắp cày. Đại gia bị một cái xích sắt khổng lồ khóa cổ họng, ngạt thở mà chết. 503 rớt họ. Sao lại ở tầng hầm 501? Tôi cảm thấy như đầu mình sắp nổ tung. Rất nhiều người chết trong vòng chưa đầy 2 giờ trong một đêm. Mọi người dường như là kẻ giết người. Kết quả là mọi người đều chết. Tôi và 202 lục tung tất cả các thi thể. Trên người họ không tìm thấy chìa khóa mở cửa. Hai chúng tôi thất hồn bò lên lầu. Thỏ tầng 4 vốn là hành lang trống trải. Lặng lẽ có thêm một thứ nữa. Trong ánh sáng mờ, vỏ mặt đầu thỏ sang trọng màu trắng bị bẩn. Nó được đặt ngay giữa hành lang. Tôi đi lên vài bước, cúi xuống nhặt lên. Đột nhiên, phía sau hành lang truyền đến tiếng bước chân chạy nhanh. Đồng thời vang vọng rang rang khi sản phẩm sắt đập vào tường. Còn chưa kịp quay đầu, trong bối rối tôi bị người ta đẩy một cái. Chạy đi, mau chạy đi. Là kẻ giết người. 202 là hết lạc cả giọng. Tôi vừa chạy vừa quay đầu lại. Một bằng chứng lạ. Khuôn mặt của người đàn ông trung niên đang vẫy. Đầu sói trong tay đập mạnh vào hộp sọ 202. 1-2 lần, cho đến khi cô ấy từ từ bị kéo đi, biến mất trước mắt tôi. Nhưng tôi không dừng lại. Tự cứu mình là bản năng nguyên thủy nhất của con người. Tôi chạy lên tầng 6. Những giọt nước mắt cố gắng ngăn chặn lúc này không còn kiểm soát được nữa, phun ra ngoài. 202 đã cứu tôi. Người đàn ông đó tấn công 202 cùng lúc, còn muốn đuổi theo tôi, nhưng lại bị cô ấy dùng cánh tay mảnh mai buộc chặt mắt cá chân để chặn lại. Ra đi, đừng trốn nữa. Bất luận là rớt ở đâu tôi cũng sẽ rớt được cô. Tiếng động trong hành lang, tiếng gầm của một kẻ giết người biến thái. Hắn kéo dài 202 sợi tóc dài trên mặt đất, màu sau lưng như cái đuôi. Đầu sói trong tay lao qua tường, để lại dấu vết sâu. 202 tuy yếu, nhưng cô ấy vẫn chưa chết, hơi thở yếu ớt, chân giãy giụa. Khi hắn ta đi về phía góc cầu thang, tôi bật ra, đâm mạnh con dao trái cây vào cổ hắn. Chớt, máu tươi chảy xuống từ ngón tay hắn. Tay phải hắn nắm chặt đầu dao, đôi mắt đỏ tươi đầy khiêu khích. Muốn giết tôi, phí lời, một lực cầm lấy chặt cổ tay tôi. Lật lòng bàn tay, con dao sắc đâm vào mắt tôi. Tay chân tôi tê, cố gắng hết sức để chống lại hắn. Nhưng sự chênh lệch giữa nam và nữ là rất lớn. Cố gắng hết sức của tôi giống như một trò đùa trong mắt hắn ta. Hắn cười điên cuồng, cơ thể cũng không tự chủ được run rẩy. Nắm bắt thời cơ, tôi đột nhiên dỡ lực, cơ thể rơi xuống bên trái, thuận thế đâm chiếc kéo giấu ở thắt lưng vào bụng hắn ta. Tôi ngã xuống đất. Hắn ăn đau mặt xương kiếm được vặn. Một cái rút kéo ra và vứt đi, chê bụng và đá tôi thật mạnh. Tôi lập tức bị đá bay và đập vào tường. Đột nhiên cảm thấy xương sườn bị gãy. Kẻ giết người không quan tâm đến nỗi đau mà bước từng bước lớn tiến lên, nắm lấy cổ áo tôi, bùm, bùm. Nắm tay khổng lồ chỉ đập vào mặt tôi. Vài giây đường quyền, mắt tôi sưng đến mức không thể nhìn thấy bóng người. Dường như không dại hận, miệng hắn ta co giật, từ từ nhặt mặt đất lên, cúi đầu về phía tôi. Tôi bất lực một nửa dựa vào góc tường, đầu óc căng phồng, ý thức đã mờ. Chỉ biết một người cầm cái gì trên tay. Càng ngày càng gần tôi. Dưới tro tàn của đầu sói, một bóng người từ phía sau xông vào lưng hắn. Một khẩu súng sáng, kẻ sát nhân cùng với bóng người kia nhẫn ngã xuống dưới chân tôi. Toàn thân dính đầy máu 202. Tôi dần tỉnh táo. Không chút do dự, lấy con dao trái cây trên mặt đất, đâm mạnh vào lưng anh ta một lần nữa. 3 nhát dao vào bụng, 4 con dao ngay khi chuẩn bị đâm con thứ 5. Kẻ giết người hét lên, loại bỏ 202 trên lưng, nắm lấy đầu sói và đập mạnh vào đầu tôi. Ngay lập tức, đầu tôi đập thình thịch, máu chảy vào mắt. Tôi quay đầu lại và cố gắng hết sức, cuối cùng nhìn vào 202, nhưng mắt cô ấy nhắm nghiền, dường như đã ngừng thở. Tôi ngã xuống đất. Trước mắt toàn một màu đen, từ từ nhắm mắt lại. Đầu như quen với những đốm sắt ngày càng nặng hơn, thân thể dần dần trở nên nhẹ hơn. Tôi chắc là sắp chết rồi.
Mở mắt ra lần nữa, thấy mình nằm trên giường bệnh. Hai vị cảnh sát một trái một phải đứng trước giường bệnh. Tôi ngồi dậy, đang nóng lòng muốn báo cáo vụ án, mở miệng ra, giọng nói lại câm đến không nói nên lời. Cảnh sát ra hiệu cho tôi nằm xuống, cho tôi một ly nước. Hàng xóm của anh ở tầng dưới, 403, đang bị truy nã. 2 năm nay trên lưng 10 mấy cái mạng người. Chúng tôi đã tìm thấy công cụ ở nhà anh ta. Theo điều tra hiện trường, so sánh dấu vân tay, đã xác định hắn là hung thủ. Chỉ tiếc trong quá trình truy đuổi, hắn bị trúng đạn, không cứu được đã là rẻ cho hắn. Không được xét xử bởi pháp luật. Cảnh sát trông trẻ hơn một chút, cắn răng hàm sau nói. Tôi vội vàng hỏi tình hình của 202. Cảnh sát nhìn chằm chằm, thở dài nói, đầu cô ấy bị va đập mạnh, vẫn nằm trong ICU. Không biết có thể tỉnh lại không? Bác sĩ nói cho dù tỉnh lại chắc cũng là người thực vật. Sau khi ghi chép xong, tôi đi thăm 202 một mình. Qua kính, 202 trẻ cơ thể, đổ đầy các ống có độ dày khác nhau. Nước mắt tôi nhanh chóng chảy xuống, một khắc không dừng lại. Trong nước mắt, trên kính đột nhiên phản chiếu một bóng người khác, có khuôn mặt giống hệt tôi. Cô ấy hỏi, sao đấy? Hối hận rồi à? Tôi lắc đầu, khóe miệng nở một nụ cười. Cô ấy thật tốt bụng và trong sáng, làm người thực vật cũng tốt. Để không bị ông nhiễm bởi những thứ bẩn thỉu của thế gian, tôi không sống một mình. Tôi sống với một chị gái sinh đôi. Cô ấy là thợ làm nước hoa. So với hương hoa quả trên thị trường, cô ấy thích mùi máu nồng hơn. Cô ấy nói đặc biệt là những kẻ tội lỗi, trước khi chết sẽ tỏa ra mùi hương quyến rũ. Nhân tính càng ác, mùi thơm càng nặng. Điều ước của chị gái có thể pha chế một chai nước hoa nổi tiếng thế giới, để cho thế nhân biết nhớ kỹ cô ấy. Cô ấy nói em gái, em sẽ giúp chị chứ. Dưới sự ép buộc của cô ấy quanh năm, tôi sẽ giúp cô ấy tìm kiếm con mồi. Chúng tôi chỉ rớt những kẻ có tội. Chị gái đã tạo ra một phong cách cho sự kết hợp của chúng tôi. Chị em thẩm phán. Nguồn cảm hứng đến từ video ngắn rất hot trước đây. Một người đàn ông thích tát người khác. Những người hàng xóm này là tôi mất nhiều thời gian, nghĩ mọi cách mới để họ cùng nhau thuê ở đây. Cặp vợ chồng sống ở 501 vốn là kẻ buôn người, chuyên bắt cóc công nhân cổ trắng trẻ đẹp sống một mình, bán họ đến vùng nông thôn xa xôi. Những cô gái tội nghiệp mỗi ngày sẽ phải đối mặt với sự sỉ nhục và đánh đập vô tận. Khi móng vuốt 501 chạm tới 503, tôi biết đã đến lúc phải hành động. 503 bị ngất trong tầng hầm, bị trói bằng xích sắt trước khi bị bán đi, nhưng lại bị 301 đại gia đại cô vô tình phát hiện. Sau khi phát hiện 301, lần đầu tiên không phải là chọn báo cảnh sát. Thay vào đó, họ gọi con trai của họ sống ở 302, tấn công tình dục 503 tại chỗ và đe dọa dù sao cũng bị bán. Tốt hơn là làm vợ cho đứa con trai bị bệnh tâm thần của gia đình họ. Tốt hơn là bị mắc kẹt ở nông thôn. 503 chớt cũng không đồng ý, dẫn đến bị tra tấn và lạm dụng bởi 302 mỗi đêm trong một tuần. Đêm đó hai chị em chúng tôi rớt 501. Lấy máu của vợ chồng họ, gói bánh bao, mở chuỗi khóa 503. Cô ấy lập cơ quan rớt chất 301 đại gia, đại dì và 302. Đáng tiếc mình quá yếu không chịu nổi. Chất thẳng cẳng. 102 lão già này là một kẻ biến thái, chuyên lẻn vào nhà nữ giới để cài đặt camera giám sát. Một lần khi lén xem trong cửa hàng, bị 404 bắt được. Hai người thông đồng, mỗi vài ngày 102 sẽ để lại chìa khóa nhà. Bán video tuyệt vời đã sao chép cho 404, tải lên trang web màu để kiếm tiền. Hai người đánh giá. Sau khi rớt trước 404 và 102, tôi đã giả mạo camera giám sát. Sau đó vẫn không xuất hiện. 403 không kìm được nữa. Hắn là một kẻ rớt người đang chạy trốn. Vụ án đẫm máu này khiến anh ta vừa lo lắng vừa phấn khích. Không biết ai là hung thủ, cho nên hắn quyết định gặp một người, rớt hết mọi người, rồi hắn bỏ chạy. Điều này vừa vặn với tâm ý của tôi. Tôi tương kế tự kế, chỉ mọi manh mối vào hắn, để tạo ra sự hỗn loạn. Chị gái cố tình đặt mặt nạ đầu thỏ ở cửa 302. Tôi từng có chuyện không vui với tên tâm thần này. Chắc chắn hắn sẽ đến trả thù. Thật sự bị chúng tôi đoán trúng. Chỉ có 221 là nằm ngoài vòng kiểm soát. Cô ấy không có gì để tích góp, chọn để thuê ở nơi cũ nát này. Không ngờ lại dính vào vụ giết người này. Một tuần sau tôi xuất viện. Tôi và chị gái thương lượng quyết định chuyển đến nơi xét xử tiếp theo. Trước khi chuyển nhà,
Chúng ta cùng về nhà mẹ ăn tối nhé. Mẹ luôn nói qua điện thoại rằng tôi đang chịu khổ, phải bổ sung sức khỏe cho tôi. Tôi sắp xếp xong bát đũa, đổ đồ uống đi gọi chị gái đi ăn cơm. Không tìm thấy cô ấy ở bất cứ đâu trong nhà. Muốn ăn cơm rồi. Chị gái chạy đâu rồi? Mẹ nghi hoặc nhìn tôi. Đứa bé này thương vào đầu rồi. Mẹ đã sinh một mình con, làm gì có chị gái. Báo cáo. Khi sắp xếp vụ án giết người tòa nhà dân cư 512 siêu lớn, tôi thấy có gì đó đáng ngờ. Truy lùng nghi phạm ngay lập tức. Hết tập phim. Bộ tiếp theo thú vị hơn.